tất cả các bạn, mình là Gia Hân đây. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một kiểu make up theo phong cách Hàn Quốc và để phù hợp cho chúng mình đi học. Nào, chúng mình cùng bắt đầu nhé. Đầu tiên, để có làn da căng bóng như các bạn học sinh Hàn Quốc thì mình sẽ sử dụng Ceramide Silky Oil Balm là bước đầu tiên để dưỡng ẩm làn da. Các bạn lưu ý, chỉ nên sử dụng một lượng nhỏ thôi vì thời tiết Việt Nam rất nóng, sẽ dễ gây tình trạng bóng dầu đấy. Tiếp theo, mình sẽ dùng Sarang Hazel Primer của Ellipse. Đây là một loại kem lót có khả năng che phủ lỗ chân lông cực kỳ tốt, chính vì thế mà giúp chúng ta có một làn da mịn và mướt. Tiếp theo mình sẽ sử dụng Blur Wearing Foundation của Ellipse cho lớp nền. Dùng một lượng nhỏ apply lên mặt và tán đều bằng mông mút để cho lớp nền mỏng nhẹ và tự nhiên nhé. Đừng quên cả vùng cổ nữa. Tiếp theo mình sẽ sử dụng Sarang Hazel Concealer cũng đến từ Ellipse để che quầng thâm ở mắt, mụn và những vùng da tối màu như là hai bên cánh mũi của mình. Tiếp tục đắp đều bằng bông mút. Tiếp theo mình sử dụng phấn phủ của Ellipse để tap nhẹ lên các vùng chữ T, phủ phấn các vùng dễ đổ dầu như hai bên gò má, mắt và cánh mũi. Sau đó mình dùng eye primer của PBAA để lót một lớp mỏng cho vùng mắt. Bước này cũng giúp cho bước đánh phấn mắt của bạn ăn màu và giữ cho vùng mắt của bạn không bị đổ dầu nữa. Tiếp theo mình sẽ kẻ chân mày bằng chỉ kẻ chân mày của Ellipse màu 02 với đầu vạt xéo, rất dễ kẻ cho các bạn mới sử dụng. Mình sẽ kẻ chân mày ngang giống như các bạn Hàn Quốc vậy đó. Sau đó mình sẽ sử dụng chút mascara cho lông mày để giữ shape cho lông mày. Mình sẽ sử dụng phấn màu nâu để tạo khối, dùng cọ vét nhỏ để tạo khối cho sống mũi và nhớ đánh về phía hai chân mày nữa cho nhìn tự nhiên nha. Vì mặt mình hơi béo và tròn nên mình sẽ sử dụng cọ vát lớn để shading vào phần xương hàm và hai bên gò má, cũng như là phần trán để tạo cho cảm giác mặt thon gọn hơn. Đến vùng mắt, đầu tiên mình sẽ sử dụng PBA Blush Shadow 101 nâu nhẹ để đánh toàn bộ vào vùng hốc mắt và 2/3 mí dưới. Tiếp đến mình sử dụng PBA Shade and Shadow màu số 08 là một màu hồng rất là dễ thương để đánh vào phần bồng mắt cũng như là phần mí mắt dưới. Sau đó mình sử dụng một màu hồng của Ellipse Stick Shadow để highlight vào phần giữa bầu mắt và dùng cọ tán đều. Tiếp đến mình sẽ sử dụng một màu nâu trầm hơn để nhấn vào phần đuôi mắt cũng như 1/3 mí dưới, tạo hiệu ứng sâu hơn cho đôi mắt. Bước tiếp theo mình sẽ sử dụng chì eyeliner dạng sáp của Ellipse với đầu siêu nhỏ và dễ kẻ để kẻ mí trong, giúp cho đôi mắt to, tròn và tự nhiên. Tiếp theo mình sẽ chuốt nhẹ mi và apply mascara vào. Mình dùng màu số 02 Last Brown là một màu nâu siêu tự nhiên. Có một tip nho nhỏ sau đây là các bạn hãy vừa chải mi vừa xoay đầu cọ, như vậy sẽ giúp cho làn mi tơi và tự nhiên, không bị vón cục đó. Kế tiếp để cho đôi mắt trông to tròn và dễ thương hơn, mình sẽ sử dụng PBA Cashmere Shadow 102 để highlight vào phần đầu mắt. Để tạo hiệu ứng cho làn da căng bóng và ửng hồng tự nhiên thì lần này mình sẽ sử dụng mát hồng dạng kem của Ellipse Sarang Hazel. Các bạn hãy lấy một lượng vừa đủ ra tay và dùng ngón tay táp nhẹ lên bầu má, như vậy sẽ giúp cho lớp kem mỏng mịn và tránh bị bệt đó.
Bước tiếp theo là bước quan trọng và yêu thích nhất của mình. Makeup lần này mình sẽ sử dụng 2 màu son BBA Eyelash và Lip Tint Perfect, số 22 Mellow Note cam sữa để đánh base và 21 Real Note, một màu hồng rất cực kỳ xinh đánh lồng môi tạo hiệu ứng ombre cũng như cực kỳ tự nhiên luôn nhé. Cuối cùng các bạn đừng quên xịt khoáng để set lớp makeup lâu trôi và dưỡng ẩm cho làn da nữa nhé. Vậy là mình đã hoàn thành xong kiểu makeup này rồi đó. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like, share và subscribe cho channel của mình nhé. Xin chào các bạn.